Đến giữa tháng 2 năm 2026, dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam đã bước vào giai đoạn chuẩn bị cuối cùng để hướng tới mục tiêu khởi công trước ngày 31 tháng 12 năm 2026 theo chỉ đạo của Chính phủ. Tuyến đường sắt dài khoảng 1.541 km, thiết kế tốc độ 350 km mỗi giờ, dự kiến có 23 ga hành khách và 5 ga hàng hóa, được xác định là công trình hạ tầng trọng điểm quốc gia trong nhiều thập kỷ tới. Theo các thông tin công khai từ cơ quan chức năng, các báo cáo nghiên cứu khả thi, tiêu chuẩn kỹ thuật và cơ chế đặc thù đang được hoàn thiện để bảo đảm tiến độ. Điều này đồng nghĩa dự án không còn nằm trên giấy mà đang tiến gần đến giai đoạn triển khai thực tế. Tuy nhiên, khi một đại dự án hạ tầng được kích hoạt, câu hỏi quan trọng không chỉ là bao giờ khởi công mà là dòng tiền sẽ dịch chuyển như thế nào. Quy hoạch các khu vực quanh nhà ga, cơ chế khai thác quỹ đất và phương thức huy động vốn sẽ tác động trực tiếp đến thị trường bất động sản, ngân sách địa phương và chiến lược của các doanh nghiệp lớn. Giới quan sát cho rằng cơ hội dài hạn là có thật, nhưng rủi ro cũng tồn tại nếu kỳ vọng đi nhanh hơn tiến độ thực tế. Với nhà đầu tư cá nhân, đây có thể là cơ hội chiến lược hoặc là phép thử về kỷ luật tài chính trong chu kỳ hạ tầng kéo dài nhiều năm. Phần 1. Tiến độ pháp lý và khung triển khai cập nhật đến tháng 2 năm 2026. Tính đến ngày 14 tháng 2 năm 2026, dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam đang được các cơ quan chức năng tập trung hoàn thiện những điều kiện pháp lý và kỹ thuật quan trọng nhằm bảo đảm mục tiêu khởi công trước ngày 31 tháng 12 năm 2026 theo chỉ đạo của Chính phủ. Đây là mốc thời gian được nhấn mạnh trong các nghị quyết và văn bản điều hành gần đây, thể hiện quyết tâm đẩy nhanh tiến độ chuẩn bị đầu tư đối với công trình hạ tầng quy mô đặc biệt lớn này. Theo chủ trương đã được Quốc hội thông qua, tuyến đường sắt có chiều dài khoảng 1.541 km, kết nối Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, đi qua nhiều tỉnh, thành phố thuộc các vùng kinh tế trọng điểm. Hệ thống được thiết kế với tốc độ khai thác tối đa 350 km mỗi giờ, gồm 23 ga hành khách và 5 ga hàng hóa. Mục tiêu tổng thể không chỉ là rút ngắn thời gian di chuyển Bắc Nam, mà còn tái cấu trúc mạng lưới giao thông quốc gia theo hướng hiện đại, giảm áp lực cho hàng không và đường bộ. Trong năm 2025 và đầu năm 2026, các bộ, ngành liên quan đã được giao nhiệm vụ hoàn thiện báo cáo nghiên cứu khả thi, xác định tiêu chuẩn kỹ thuật, phương án công nghệ và tổng mức đầu tư chi tiết. Song song đó, cơ chế đặc thù về lựa chọn tư vấn, đấu thầu và phân cấp trách nhiệm giữa trung ương và địa phương đang được xây dựng nhằm rút ngắn quy trình thủ tục, nhưng vẫn bảo đảm tuân thủ luật đầu tư công, luật xây dựng và các quy định liên quan. Một trong những nội dung then chốt hiện nay là công tác giải phóng mặt bằng. Theo định hướng điều hành, các địa phương nơi tuyến đi qua cần chủ động rà soát quỹ đất, xác định phạm vi thu hồi và chuẩn bị phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư theo đúng luật đất đai năm 2024 và các văn bản hướng dẫn có hiệu lực từ năm 2025. Việc bàn giao mặt bằng sạch đúng tiến độ được coi là điều kiện tiên quyết để có thể khởi công đúng kế hoạch cuối năm 2026. Bên cạnh yếu tố kỹ thuật và mặt bằng, cấu trúc huy động vốn cũng đang được nghiên cứu ở mức độ chi tiết hơn. Dự án được xác định có sự tham gia chủ đạo của ngân sách nhà nước, đồng thời xem xét khả năng kết hợp các hình thức hợp tác công tư trong từng hạng mục phù hợp. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, phương án phân bổ cụ thể giữa các nguồn vốn vẫn đang trong quá trình hoàn thiện và chưa công bố chi tiết cuối cùng. Giới chuyên môn cho rằng, giai đoạn chuẩn bị năm 2026 có ý nghĩa quyết định đối với toàn bộ vòng đời dự án. Nếu các báo cáo kỹ thuật, phương án tài chính và cơ chế điều hành được xây dựng đồng bộ, dự án có thể bước vào giai đoạn thi công với nền tảng pháp lý vững chắc. Ngược lại, bất kỳ sự chậm trễ nào trong khâu thẩm định hoặc phê duyệt đều có thể kéo lùi mốc khởi công. Ở góc độ quy hoạch đô thị, các địa phương đang được yêu cầu rà soát quy hoạch sử dụng đất và quy hoạch đô thị xung quanh các vị trí dự kiến đặt ga. Theo các nguồn thông tin công khai, việc tích hợp quy hoạch giao thông với quy hoạch phát triển đô thị được coi là nguyên tắc quan trọng nhằm tối ưu hóa hiệu quả đầu tư công. Tuy nhiên, mọi điều chỉnh quy hoạch đều phải tuân thủ trình tự pháp luật và được công bố minh bạch. Tổng thể đến giữa tháng 2 năm 2026, dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam đang ở giai đoạn chuyển tiếp từ chuẩn bị chính sách sang chuẩn bị triển khai thực tế. Các mốc kỹ thuật, pháp lý và tài chính đang được hoàn thiện để hướng tới khởi công cuối năm. Điều này tạo nền tảng cho các phân tích tiếp theo về cơ chế tài chính, khai thác quỹ đất và tác động thị trường, nhưng vẫn cần được theo dõi sát sao theo từng thông báo chính thức trong các tháng tới. Phần 2. Cơ chế tài chính, huy động vốn và bài toán ngân sách năm 2026. Bước sang năm 2026, khi mục tiêu khởi công dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam trước ngày 31 tháng 12 được nhấn mạnh trong các văn bản điều hành, câu chuyện tài chính trở thành trọng tâm phân tích của giới chuyên môn. Với quy mô tuyến dài khoảng 1.541 km, thiết kế tốc độ 350 km mỗi giờ, gồm 23 ga hành khách và 5 ga hàng hóa. Đây là dự án đòi hỏi nguồn lực đầu tư đặc biệt lớn và cơ chế phân bổ vốn rõ ràng. Theo các thông tin công khai từ cơ quan quản lý, ngân sách nhà nước được xác định
giữ vai trò chủ đạo trong giai đoạn đầu triển khai. Điều này phù hợp với tính chất công trình hạ tầng chiến lược quốc gia, có ý nghĩa an ninh, kinh tế xã hội dài hạn. Tuy nhiên, trong bối cảnh ngân sách còn phải ưu tiên nhiều lĩnh vực như y tế, giáo dục, quốc phòng và an sinh xã hội, việc bố trí vốn theo tiến độ cần được tính toán thận trọng. Một trong những hướng được nghiên cứu là kết hợp ngân sách trung ương với các hình thức hợp tác công tư PPP ở những hạng mục phù hợp. Theo quy định của luật PPP, việc chia sẻ rủi ro doanh thu, cơ chế bảo lãnh và cam kết của nhà nước cần được xác định rõ trong hợp đồng dự án. Đến giữa tháng 2 năm 2026, phương án chi tiết cho từng đoạn tuyến vẫn đang được hoàn thiện và chưa có thông báo cuối cùng về tỷ lệ tham gia của khu vực tư nhân. Giới quan sát cho rằng, cấu trúc tài chính của dự án sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến thị trường vốn. Nếu ngân sách giữ tỷ trọng lớn, áp lực phát hành trái phiếu chính phủ có thể gia tăng trong trung hạn, tùy theo kế hoạch cân đối tài khóa. Ngược lại, nếu thu hút được vốn tư nhân thông qua PPP hoặc các hình thức hợp tác khác, thị trường có thể chứng kiến sự tham gia sâu hơn của các doanh nghiệp hạ tầng, xây dựng và tài chính. Một nội dung thường được nhắc đến là khả năng khai thác giá trị gia tăng từ quỹ đất quanh các nhà ga. Theo kinh nghiệm quốc tế về mô hình phát triển đô thị định hướng giao thông, giá trị đất tại khu vực có kết nối hạ tầng chất lượng cao có xu hướng tăng trong dài hạn. Tuy nhiên, tại Việt Nam, mọi nguồn thu từ đất đai phải được thực hiện theo Luật Đất đai năm 2024 và các nghị định hướng dẫn, bao gồm nguyên tắc đấu giá công khai, minh bạch và xác định giá đất sát thị trường. Điều quan trọng cần nhấn mạnh là đến thời điểm 14 tháng 2 năm 2026, chưa có số liệu chính thức nào được công bố về tổng giá trị dự kiến thu từ quỹ đất quanh 23 ga. Các con số từng xuất hiện trong phân tích thị trường chỉ mang tính kịch bản nghiên cứu và không phải cam kết ngân sách. Do đó, việc kỳ vọng vào nguồn thu cụ thể cần được đặt trong bối cảnh thận trọng và chờ thông tin chính thức từ cơ quan có thẩm quyền. Ở góc độ kinh tế vĩ mô, dự án có thể tạo hiệu ứng lan tỏa thông qua nhu cầu vật liệu xây dựng, cơ khí, thiết bị điện và dịch vụ tư vấn. Các doanh nghiệp trong lĩnh vực xây dựng hạ tầng, sản xuất thép, xi măng và công nghệ đường sắt có thể hưởng lợi nếu đáp ứng tiêu chuẩn kỹ thuật và trúng thầu theo quy định. Tuy nhiên, quá trình lựa chọn nhà thầu sẽ tuân thủ pháp luật đấu thầu và tiêu chuẩn kỹ thuật nghiêm ngặt. Vì vậy, cơ hội không đồng nghĩa với đảm bảo lợi nhuận. Đối với nhà đầu tư cá nhân, tác động tài chính của dự án cần được nhìn dưới lăng kính chu kỳ dài hạn. Giai đoạn 2026-2030 có thể chủ yếu tập trung vào chuẩn bị và thi công, trong khi hiệu quả khai thác kinh tế thực sự chỉ rõ nét khi tuyến đi vào vận hành sau đó. Điều này đồng nghĩa dòng tiền đầu tư dựa trên kỳ vọng hạ tầng cần có thời gian chờ đợi đáng kể. Tóm lại, cơ chế tài chính của dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam đang trong quá trình hoàn thiện chi tiết đến giữa tháng 2 năm 2026. Cấu trúc vốn, vai trò của ngân sách và khả năng huy động khu vực tư nhân sẽ là những yếu tố quyết định mức độ tác động đến thị trường tài chính và bất động sản trong những năm tới. Mọi đánh giá đầu tư vì vậy cần dựa trên văn bản chính thức, tiến độ thực tế và phân tích thận trọng thay vì suy đoán ngắn hạn. Phần 3. Tác động đến bất động sản, doanh nghiệp và nhà đầu tư cá nhân. Khi một dự án hạ tầng quy mô quốc gia tiến gần mốc khởi công, thị trường bất động sản thường là khu vực phản ứng sớm nhất. Tính đến giữa tháng 2 năm 2026, dù dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam chưa chính thức khởi công, việc hoàn thiện báo cáo nghiên cứu khả thi và chuẩn bị mặt bằng đã tạo ra sự quan tâm rõ rệt tại nhiều địa phương dự kiến có nhà ga. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng, theo quy định pháp luật hiện hành, mọi điều chỉnh quy hoạch, chuyển mục đích sử dụng đất và tổ chức đấu giá đều phải thực hiện theo trình tự công khai, minh bạch. Luật Đất đai năm 2024 yêu cầu bảng giá đất tiệm cận giá thị trường hơn, đồng thời tăng cường trách nhiệm của chính quyền địa phương trong quản lý quỹ đất. Điều này có thể làm giảm dư địa cho các giao dịch dựa trên chênh lệch thông tin như các chu kỳ trước. Theo các chuyên gia quy hoạch đô thị, mô hình phát triển đô thị định hướng giao thông công cộng nếu được áp dụng bài bản quanh 23 ga hành khách có thể tạo ra các cực tăng trưởng mới. Tuy nhiên, hiệu quả không chỉ phụ thuộc vào hạ tầng đường sắt mà còn phụ thuộc vào kết nối giao thông nội vùng, mật độ dân cư, tiện ích xã hội và khả năng thu hút doanh nghiệp. Nếu thiếu quy hoạch đồng bộ, giá trị gia tăng có thể không đạt như kỳ vọng ban đầu. Ở góc độ doanh nghiệp, các tập đoàn xây dựng, vật liệu và cơ khí có thể hưởng lợi trong giai đoạn thi công nếu trúng thầu theo quy định. Tuy nhiên, việc lựa chọn nhà thầu sẽ tuân thủ quy trình đấu thầu cạnh tranh và tiêu chuẩn kỹ thuật cao, đặc biệt với dự án có yêu cầu công nghệ phức tạp như đường sắt tốc độ cao. Vì vậy, cơ hội chỉ mở ra cho những đơn vị đáp ứng được năng lực tài chính và kỹ thuật theo hồ sơ mời thầu chính thức. Đối với thị trường bất động sản, phản ứng thường diễn ra theo 3 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là kỳ vọng khi thông tin được công bố rộng rãi. Giai đoạn thứ hai là chờ đợi trong quá trình hoàn thiện thủ tục và giải phóng mặt bằng. Giai đoạn thứ ba là điều chỉnh theo tiến độ thực tế khi dự án bước vào thi công và vận hành.
Đến tháng 2 năm 2026, thị trường đang ở cuối giai đoạn chuẩn bị và chưa bước vào thi công thực địa trên diện rộng. Giới quan sát cho rằng nếu sử dụng đòn bẩy tài chính cao để đầu tư đất đón đầu quy hoạch, nhà đầu tư cần tính toán kỹ chi phí vốn trong nhiều năm. Dự án có lộ trình kéo dài đến giữa thập niên 2030, do đó thời gian chờ đợi có thể vượt quá kỳ vọng ngắn hạn. Trong bối cảnh chính sách tín dụng bất động sản tiếp tục được điều hành theo hướng kiểm soát rủi ro, khả năng vay vốn với tỷ lệ cao không còn dễ dàng như trước. Một yếu tố quan trọng khác là năng lực hấp thụ của thị trường. Dù hạ tầng có thể tạo động lực tăng trưởng, sức mua cuối cùng vẫn phụ thuộc vào thu nhập thực tế của người dân và tốc độ phát triển kinh tế vùng. Nếu nguồn cung dự án bất động sản quanh nhà ga được tung ra quá nhanh so với nhu cầu thực, thanh khoản có thể chậm lại, ảnh hưởng đến vòng quay vốn của nhà đầu tư. Từ góc nhìn dài hạn, nếu dự án hoàn thành đúng tiến độ và được vận hành hiệu quả, lợi ích lớn nhất có thể nằm ở việc giảm chi phí logistics, tăng năng suất lao động và thúc đẩy liên kết vùng. Những yếu tố này tác động tích cực đến nền kinh tế tổng thể, thay vì chỉ tập trung vào biến động giá đất ngắn hạn. Vì vậy, câu hỏi ai hưởng lợi thực sự không có câu trả lời đơn giản. Nhà nước có thể hưởng lợi từ việc nâng cấp hạ tầng và tăng hiệu quả kinh tế. Doanh nghiệp có thể hưởng lợi nếu đáp ứng tiêu chuẩn kỹ thuật và quản trị tốt. Nhà đầu tư cá nhân chỉ hưởng lợi khi lựa chọn đúng vị trí, đúng thời điểm và duy trì kỷ luật tài chính. Trong mọi kịch bản, việc bám sát thông tin chính thức và đánh giá rủi ro toàn diện vẫn là nguyên tắc cốt lõi. Tổng kết, hạ tầng lớn, chu kỳ dài và kỷ luật tài chính. Tính đến giữa tháng 2 năm 2026, dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam đang ở giai đoạn chuẩn bị quan trọng để hướng tới mục tiêu khởi công trước ngày 31 tháng 12 năm 2026, theo chỉ đạo điều hành của chính phủ. Với quy mô khoảng 1.541 km, thiết kế tốc độ 350 km mỗi giờ, gồm 23 ga hành khách và 5 ga hàng hóa. Đây là công trình có ý nghĩa chiến lược đối với cấu trúc giao thông và không gian phát triển kinh tế quốc gia trong nhiều thập kỷ tới. Tuy nhiên, giữa chủ trương và lợi ích thực tế luôn tồn tại một khoảng cách về thời gian. Từ khi hoàn thiện thủ tục pháp lý, giải phóng mặt bằng, tổ chức đấu thầu, đến khi thi công và vận hành toàn tuyến có thể kéo dài nhiều năm. Điều đó đồng nghĩa cơ hội đầu tư, nếu có, sẽ phân bổ theo chu kỳ dài hạn, thay vì tạo ra biến động tức thời. Giới quan sát cho rằng giá trị gia tăng từ đất đai quanh nhà ga cũng như hiệu ứng lan tỏa đến doanh nghiệp xây dựng, vật liệu và logistics chỉ được hiện thực hóa khi tiến độ dự án bám sát kế hoạch và quy hoạch đô thị được triển khai đồng bộ. Ngược lại, nếu kỳ vọng vượt quá thực tế triển khai, thị trường có thể xuất hiện những giai đoạn điều chỉnh. Với nhà đầu tư cá nhân, bài toán không nằm ở việc nắm bắt thông tin sớm nhất, mà ở việc đánh giá đúng năng lực tài chính, dòng tiền và khả năng chịu rủi ro trong bối cảnh chu kỳ hạ tầng kéo dài đến giữa thập niên 2030. Sử dụng đòn bẩy cao trong khi tiến độ còn đang hoàn thiện thủ tục có thể tạo áp lực tài chính không nhỏ. Hạ tầng lớn mở ra cơ hội lớn, nhưng cũng đòi hỏi tầm nhìn dài hạn và sự kiên nhẫn. Trong mọi kịch bản, việc theo dõi văn bản chính thức, cập nhật tiến độ thực tế và duy trì kỷ luật tài chính sẽ là nền tảng quan trọng nhất để đưa ra quyết định đầu tư thận trọng và bền vững.